Vâng, xin thưa các bạn, nay rằm tháng Tư nha các bạn. Rằm tháng Tư Thanh Long Vlog đang đứng tại cổng chùa Khải Đoan 117 Phan Bội Châu. Xa xa bên kia đó là cái cổng, đường này là đường Quang Trung nha các bạn. Cổng này là cổng chính của đường Quang Trung. Kính mừng Phật đản, thế giới hòa bình, chúng sanh cực lạc. Phật lịch là 2564 2564 nha các bạn, là cái ngày Phật lịch của Phật giáo, còn dương lịch là 2020. Vâng, xin thưa các bạn, mình đang đứng của chùa Sắc Tứ Khải Đoan. Vâng, thì mời các bạn giờ quay qua một cảnh, cái cảnh của Phật đản sanh, Phật ra đời, Phật Thích Ca đã đản sanh tại vườn xứ Ca Tỳ La Vệ. Vâng, xin thưa các bạn, mình xin tóm tắt cái tiểu sử của ngài Phật Thích Ca nha các bạn. Đại lễ Phật đản là một trong 3 lễ lớn của đạo Phật, có nguồn gốc từ nước Ấn Độ, được các tín đồ Phật giáo và nông dân dân chúng đón nhận. Mỗi năm vào ngày rằm tháng 4, đại lễ Phật đản kỷ niệm Phật Thích Ca đản sinh. Thì là Phật Thích Ca đản sinh là cái hồi nhỏ đó các bạn. Chúng ta cùng nhau ôn lại lịch sử và tìm hiểu ý nghĩa của ngày lễ này. Lễ Phật đản là ngày lễ Phật Thích Ca Mâu Ni chào đời tại vườn Lâm Tỳ Ni, tiếng Bali gọi là Vesa, tiếng Phạn gọi là Vasaki, nhằm ngày 15 tháng 4 âm lịch năm 624 trước công nguyên, một ngày rất quan trọng trong truyền thống Phật giáo. Đức Phật Thích Ca đản sanh tại vườn Lâm Tỳ Ni thuộc xứ Ca Tỳ La Vệ, được gọi là Thái tử Tóc Đạt Đa, con vua Tịnh Phạn và hoàng hậu Ma Gia. Ngài lớn lên trong cung vàng và vâng lệnh song thân, lập gia đình với công chúa Gia Du Đà La và hạ sinh là La Hầu La. Trong chuyến xuất cung du ngoại thành, Ngài chứng kiến cảnh sinh già, lão tử, sinh bệnh lão tử trong nhân gian. Từ đó Ngài luôn luôn trầm tư mặc tưởng, muốn tìm phương độ và cứu giúp chúng sinh giải thoát cảnh luân hồi sinh tử. Cho nên Ngài lìa bỏ hoàng cung lên đường tìm đạo giải thoát. Sau 6 năm khổ hạnh, ở chốn rừng già và 49 ngày đêm ngồi thiền định dưới gốc Bồ Đề, tâm trí thanh tịnh, Ngài thoát cảnh nhiên giác ngộ thánh thành Phật, thành bậc vô thường chánh đẳng chánh giác vào ngày 30 tuổi. Sau đó Ngài đi khắp nơi thuyết pháp và dạy cho mọi người trong 50 năm ròng rã, và Ngài đã nhập tịch niết bàn vào năm 80 tuổi tại rừng Ta La Sông Thọ. Đại lễ Phật đản được tổ chức hàng năm vào ngày rằm tháng 4 ở các nước theo đạo Phật, là để kỷ niệm ngày Phật Thích Ca ra đời. Vâng, xin thưa, đó là cái tiểu sử của Phật của ra đời nha các bạn. Còn Thanh Long Vlog cũng có làm mấy câu thơ của cái Thiên Thượng Thiên Hạ Duy Ngã Độc Tôn, là lấy những cái câu thơ đó làm đầu câu thơ nha các bạn. Lấy cái danh hiệu của Ngài làm 4 câu thơ là: thiên đình giáo chỉ kiếp trần ai, thượng duyên sen nở cửa Phật đài, thiên cơ định nghiệp tìm nhân quả, hạ đẳng càng khôn thở ngắn dài, di môn thiên địa ta tìm đến, ngã bản tử sinh mấy bước hài, đọc giới long hoa nay mở hội, tôn chỉ thế nhân tránh bước sai. Vâng, xin thưa các bạn, cái sự sinh lão bệnh tử ai cũng phải trải qua, nhưng cuộc sống hồng trần này nó nhiều cám dỗ, nhiều xô bồ và nhiều cái sinh tử. Thì mong chúng ta hãy cố cái những bước chân chắc chắn, tâm niệm lúc nào cũng suy nghĩ đến cái nhân quả, cái báo ứng và cái càn khôn vũ trụ và cái bánh xe luân hồi. Đó ở sâu của
Phật tổ là cái bánh xe luân hồi đó các bạn, lúc nào nó cũng xoay bóng cái vòng quanh nhân quả, vòng xoay nhân quả để đưa chúng ta đến bến bờ, đi đến bến giác. Đây là mừng Phật đản Phật lịch 2564. Và con xin thưa các bạn là đây là những cái đóa hoa, cái vòng hoa của những vị khách họ và cúng để mừng ngày lễ như các bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh chúc mừng đại lễ Phật đản 2564 dương lịch là 2020. Công an tỉnh Đắk Lắk chúc mừng Phật đản. Đây các bạn, đây công an tỉnh Đắk Lắk đây cũng có chúc mừng công an tỉnh Đắk Lắk chúc mừng Phật lễ Phật đản 2564 và 2020. Thành ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Việt Nam thành phố Buôn Ma Thuột chúc mừng. Thì những cái vòng hoa của những cái ban ngành đoàn thể của tỉnh Đắk Lắk cũng đã kính viếng những cái vòng hoa rất quý giá, rất thân thương và rất có những cái đóa hoa tươi sắc cho một cái ngày lễ Phật đản của một cái giáo hội Phật giáo Việt Nam. Vâng, chúng ta cũng xin thay mặt tất cả những cái cơ quan ban ngành đã giúp cho một cái nền công giáo Phật giáo của chúng ta được phát triển, để cho những tín đồ đạo hữu của tỉnh Đắk Lắk nói chung và các tỉnh nói riêng được an tâm hành thiện, để cuộc sống chúng ta ngày càng có thể quý mến nhau hơn, yêu thương nhau hơn, và cái cuộc sống nó có hòa bình đến với tất cả nhân sinh trong cõi hồng trần này. Vâng, đó là cái cổng chào nha các bạn. Còn phía bên kia là cái tịnh thất của ngài Hòa thượng Thích Văn Huy. Thôi để mình xin qua bên đó nha các bạn. Đây bên đây là ông tiêu diện hộ pháp, ông bên tiêu diện hộ pháp là giữ các già lam thánh chúng của đệ tử Phật để đi tu đó nha các bạn. Đây là một cái nhà ở sâu các bạn, còn ở đây là cái chính điện đẹp lắm các bạn ơi, đẹp lắm. Đó, mình xin quay đây là cái cổng sau của đường Quang Trung nha các bạn. Tất cả chung quanh quang cảnh của chùa Khách Tứ Khải Đoan. Đây là cái vườn lâm tỳ ni của Phật tất cả ra đời nha các bạn. Đây là cái hai ông tiêu diện hộ pháp. Đây là bên giờ khoảng 6:30 nha các bạn. Đó, các bạn thấy ánh mặt trời xa xa rất đẹp của cái rằm tháng 4 nha các bạn. Chưa mưa luôn các bạn. Cái thời tiết nó cũng hơi cả nhân loại hôm nay đang quằn quại, bao sinh linh đại dịch phải lìa trần. Đó là một cái câu để tưởng nhớ những người đã lìa trần vì dịch virus corona nha các bạn. Cũng vì cái dịch virus corona đó mà chùa không làm lễ lớn, không tổ chức. So với rằm tháng 4 năm ngoái là giờ này là thầy làm lễ và tổ chức là khách thập phương bá tánh về là đông, rất đông, nhưng mà bên đây không có nha các bạn. Không có ai hết, ở đêm một hôm cũng rất ít. Đây là giờ thành ra thầy mới để lại hai cái câu thơ là cả nhân loại hôm nay đang quằn quại, bao sinh linh đại dịch phải lìa trần. Đó các bạn, tất cả những hai câu thơ đó gói gọn vô là cả thế giới đã rất nhiều người đã lìa trần nha các bạn. Ở phía bên xa bên kia là có ông Phật Nam. Còn xin Nam Mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Đinh cảm ứng Quán Thế Âm Bồ Tát. Còn Thanh Long Vlog còn xin gửi cho ngài Bồ Tát mấy câu thơ nha. Nam Mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Đức Quán Thế Âm Bồ Tát. Con lấy cái tiêu đề đó con ra con làm mấy câu thơ là Nam Việt Sơn Hà thoảng mây bay, mô Phật Khải Đoan mỗi ngày ngày, tầm linh giác ngộ ban ân đức, kinh nguyện chúng sinh bất vòng xoay, cứu độ thế nhân mau thức tỉnh, khổ ải trầm luân xin lỗi
cứu cảnh lầm than khổ ác, cứu độ thế nhân mau thức tỉnh. Nạn kiếp truyền lưu luật sống này, đức phước cửu hiền truyền tôn tử. Quán chiếu luân hồi biết niệm chay, quán thế nghiệp điều răn con giữ lấy. Âm hưởng quần sinh sống thẳng ngay, bồ đề bồng cảnh ta tìm đến. Tác bỏ vô thường gặp duyên mây. Vâng, xin thưa các bạn, tất cả chúng ta tử tử sinh sinh đến với Phật với Bồ Tát thì cầu mong tất cả chúng ta sẽ an bình, sẽ hòa bình với thế giới, sẽ đem đến tất cả những cái hạnh phúc cho con người chúng ta và cho nhân loại. Thì anh Long Vlog cũng xin làm cái clip này và xin tất cả chúng ta hãy có một cái sự bình yên đến với đạo pháp, cái sự bình yên đến với tất cả chúng ta. Đây các bạn, tất cả những cái khung cảnh của chùa Sắc Tứ Khải Đôn nha các bạn. Đây là cái vòng cỏ sen của cái Phật Thích Ca nằm trong khuôn viên của chùa Khải Đôn các bạn. Ở dưới này là các bạn tới dưới hồ sen của tượng Phật Thích Ca. Cá cũng rất nhiều các bạn, rất nhiều cá đó. Cá cũng rất nhiều, một cảnh rất thanh bình, một cái cảnh rất hòa bình, một cái cảnh rất cái người đi về đây thì lúc nào cũng có một cái tâm từ tính thiện, có một cái suy nghĩ ngay thẳng, có một cái cuộc sống nó an bình. Nhưng mà đến bước vô cửa chùa thì lúc nào cũng có cái từ bi, cũng cái hỷ xả, cũng khấn nguyện cho Phật tổ, cho Bồ Tát, cho Thánh Hiền là phù hộ cho chúng ta được gặp nhiều điều may mắn, gặp nhiều điều an bình. Nhưng mà sự thật cái kiếp hồng trần, cái thời chánh mạt pháp này hình như nó làm cho chúng ta quên đi những cái từ bi, những cái mà chúng ta muốn đem cái điều thiện. Lúc bước ra khỏi cửa chùa thì cái sự sinh tử, cái sự sống còn của nhân loại nó làm chúng ta quên đi những cái vòng sinh tử, định nghiệp của luân thường, đạo lý một kiếp người vậy các bạn. Cái vòng sinh tử luân hồi nó quên đi, vì mưu sinh, vì cuộc sống nuôi bản thân này, một cái xác thân tứ đại này mà làm siêu đổ tất cả những gì của phồn vinh đô hội, những cái cuộc sống hồng trần này làm cho chúng ta làm cho chúng ta quên đi những cái tâm từ tánh thiện của. Vâng, xin thưa các bạn, anh Long Vlog cũng đang đứng tại chùa Khải Đôn nha các bạn. Cái ngày rằm tháng 4 cũng ngày đại lễ Phật đản, của Giáo hội Phật giáo Việt Nam nha các bạn. Phật lịch bên đây là 2564, Phật lịch là 2564 nhưng mà dương lịch là 2020 nha các bạn. Tất cả đây là quang cảnh của trong sân chùa Sắc Tứ Khải Đôn, phía sau đường Quang Trung, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Hôm nay cũng vì cái dịch virus corona cũng mới cách ly hơn nửa tháng nay, thành ra là cái số mà bà con thập phương tín đồ đạo hữu cũng ít về đây nha các bạn, cũng ít về đây. Thì thầy cũng không có làm lỡ lớn lắm, thành ra là chỉ về thắp nhang thôi. Thì cái ngày lễ ở đây cũng rất ít người chứ cũng không có đông lắm. Thì Thanh Long Vlog cũng xin làm cái clip này, cũng kính mong tất cả chúng ta hiểu về cái nguồn gốc đạo Phật và nguồn gốc làm người, nguồn gốc sinh tử của chúng ta, để chúng ta có một cái tâm từ tánh thiện cho cái cuộc sống của chúng ta nó yêu thương nhau hơn, nó quý nhau hơn, và
nó có cái hạnh phúc với nhau hơn. Thì Thanh Long Vlog xin thân chào các bạn và chúc các bạn sức khỏe hạnh phúc. Bây giờ là để các bạn nhìn thấy cánh chùa có lúc 7 giờ rưỡi, giờ này 7 giờ rưỡi các bạn thấy cái ánh mặt trời anh đẹp không các bạn, và cánh chùa nữa. Thì xin thân chào các bạn và chúc các bạn sức khỏe hạnh phúc.